Có một phố vừa đi qua phố. Có bao người vừa đi qua phố. Có một phố vừa đi qua phố, có chút lòng khẽ chạm làn rêu. Phố kẹo lạc kẹo vừng, con dế thơ ngây gáy vào cơn ngủ, nắng câu kiều thơm gió những vòm đêm. Cánh cỏ lạc bờ đê, cỏ giò trên ngói, bỗng gặp cái cỏ trong tiếng à ơi. Phố, làng lúa, làng hoa, người trong phố về quê trong phố, ngã tư lòng vương ngát sen hương. Phiên chợ đầu hôm sông Hồng cong mình trên bờ vai thành phố, người quang gánh gánh làng về phố, mùa nước đỏ mắt người cũng đỏ, mỗi mảnh trăng phôi trên mỗi mảnh đời. Cửa ô im lìm đoàn quân chuyển mình lên biên giới, những giọt máu 20 hợp dòng xa phố, ngọn đèn tim cháy thâu xương. Có người cha tiễn con mắng vợ mình mau nước mắt, nhưng đêm ấy là đêm mở mưa sao tắt, gò má người cha mọng thắp ánh sao. Vì hè lang thang đứa trẻ không nhà, trèo xấu trèo me đi bán, sau cơn mưa gãy rắc cành me. Người đàn ông nước mắt không rơi suốt thời chinh chiến, bỗng mặn mòi xe giọt giữa vành môi. Khúc ơ, đêm qua, tiếng dao cũ lạc người trên gác cũ. Có cụ già cô đơn bỏ phố, chị hàng rong đặt tấm bánh trên bàn thờ hương đỏ. Những mảnh lòng chưa thành quen trong phố, khóc ngậm ngùi tiễn tưởng một người thân. Bình minh bay từ khung cửa sổ, dòng sông trôi từ khung cửa sổ, đan nếp xanh sắc cốm vòng. Những mảnh trầm thiêm thiếp giấc đông, bỗng mở mắt cài hoa lên tháng. Có người con gái dịu dàng đưa tháng qua môi. Ta bên nhau trên phố của bao người, bao ân tình vừa đi qua phố. Có một phố vừa đi qua phố, có một người lắng phố bên em. Em hồn nhiên cho phố hồn nhiên, tóc phả mái bên chiều, phai phai nắng ngói. Thân thương quá lòng sao chợt hỏi, phố của mình có nối phố trong em.